Tô Xảo Xảo. Đã nhiều năm trôi qua, vẫn cứ giữ cái tiệm nát này, chẳng có chút tiến bộ nào. Cha. Sự ra đi của cha có liên quan đến hắn, cho nên không có gì để nói nữa rồi sao? Cha cô năm đó khi thua tôi còn cứng rắn hơn cô nhiều. Sao vậy? Bây giờ cái dũng khí chơi vài ván với tôi cũng không còn nữa rồi sao? Hay là nói cái tiệm của cô chỉ có vẻ bề ngoài? Bây giờ ngay cả một cái đỉnh đồng cũng không bồi thường nổi nữa sao? Quỷ thủ Đặng, ông đừng giả vờ nữa. Cái đỉnh đồng này rõ ràng là vẫn ổn, mới đặt được một ngày đã nứt rồi. Chắc chắn là ông cố ý giăng bẫy, không có bằng chứng. Đừng nói lung tung. Cẩn thận tôi kiện ông tội phỉ báng. Ông cũng là người trong giới, sao ngay cả chút quy tắc này cũng không hiểu? Đồ vật đã qua tay thì phải chịu trách nhiệm. Nếu ông không hiểu thì ngậm miệng lại cho tôi. Ông muốn bao nhiêu tiền? Bồi thường sao? Được. Tô Xảo Xảo, cái đỉnh đồng này là tôi nhờ người đấu giá từ nước ngoài về, là hàng độc bản. Giá trị thị trường ít nhất là 12 triệu. 12 triệu sao? Ông nghèo đến phát điên rồi sao? Ông đang cướp tiền đấy hả? Tôi nói cho ông biết, tôi đã tra cứu tài liệu. Tháng trước, cái đỉnh đồng tương tự ở nhà đấu giá chỉ được đấu giá 8 triệu. Ông dám đòi 12 triệu. Hơn nữa, cái đỉnh đồng của ông, tai đỉnh đồng có dấu vết phục chế, chữ khắc ở đáy bụng, nét chữ có khiếm khuyết. Theo tôi thấy, cái đỉnh đồng này của ông cùng lắm chỉ đáng 5 triệu. Sao hả? Cô đang bố thí cho kẻ ăn xin đấy hả? Không phải, ông còn muốn gì nữa? Chỉ là một vết nứt thôi, sửa chữa vá víu lại là được rồi. Hơn nữa, bà chủ của chúng tôi đã đồng ý đưa cho ông 4 triệu rồi, thế là quá được rồi. Ông còn muốn gì nữa? Ông là ngốc thật hay là giả vờ ngốc vậy? Đồ cổ như thế này, một khi đã bị hư hỏng, giá trị sẽ giảm đi rất nhiều. Đây chính là đỉnh đồng thời Tây Chu đấy. Phải bồi thường theo giá gốc 8 triệu, không được thiếu một xu nào. Không đúng lắm. Tôi thấy cái cửa tiệm nhỏ bé này của cô cộng tất cả đống đổ nát này lại không đủ 8 triệu đâu nhỉ? Cửa tiệm nhỏ bé của tôi đây chẳng phải cũng khiến ông thèm muốn đã lâu rồi sao? Vậy đi, tôi cho cô một cơ hội. Hãy thế chấp cửa tiệm này cho tôi, sau đó cô hãy ở bên tôi vài năm. Chỉ cần cô khiến tôi vui vẻ thoải mái, món nợ giữa chúng ta sẽ được xóa bỏ. Thế nào? Vô liêm sỉ. Tiêu Nam, sao chỗ nào cũng có cậu vậy? Cậu mau tránh ra đi. Vào thời điểm quan trọng này, nếu cậu lại làm vỡ thêm, bà chủ sẽ phải bồi thường nhiều hơn nữa. Tiêu Nam, bà chủ vốn đã phiền lòng rồi, cậu chỉ là một kẻ làm tạp vụ, gây rối ở đây làm gì? Sư phụ Vương, ông sờ thử mặt trong bụng đỉnh đồng này xem, hình như có thứ gì đó không đúng lắm. Sờ cái gì? Tiêu Nam, cậu sờ cái gì mà sờ? Cậu sờ ra được cái gì chứ? Tôi nói này, thằng nhóc nhà cậu có phải bị tăng động không hả? Bây giờ tôi nhìn thấy cậu là tôi thấy phiền rồi. Đừng gây rối nữa được không? Sư phụ Vương, ông cứ qua xem thử đi. Thằng nhóc này lẽ nào đã nhìn ra điều gì rồi sao? Sư phụ Vương, ông xem đi. Tôi nói này, thằng nhóc nhà cậu đúng là tên bướng bỉnh, cứ làm tới làm lui thì làm được trò trống gì chứ? Tôi đây không tin đâu. Cái này là... Đây là... Vương tiên sinh, có chuyện gì vậy? Cái này... Bên trong này có đường khuôn đúc. Cái gì? Có đường khuôn đúc? Đường khuôn đúc này không đúng. Đỉnh đồng thời Tây Chu sử dụng khuôn đúc vân đoạn. Đường khuôn đúc phải là đường chéo. Đường khuôn đúc ở thành trong đỉnh đồng này lại là đường thẳng. Quả nhiên có đường khuôn đúc, hơn nữa còn đúng là đường thẳng. Rõ ràng đây là đặc điểm của đồ giả thời Tống mô phỏng thời Chu. Đậu xanh, chúng ta suýt nữa bị hắn lừa rồi.
Tôi đã nói là có gì đó không đúng, nhưng lại không nói ra được. Lần này đã xác nhận rõ ràng, đây là đồ giả thời Tống. Đồ đồng giả thời Tống này giá trị cao nhất cũng chỉ khoảng 1 triệu tệ thôi. Cái này, Tiêu Nam, cậu điên rồi sao? Đồ giả thời Tống cũng có giá trị không nhỏ. Cậu làm hỏng cái này, số tiền bồi thường sẽ còn nhiều hơn nữa. Tiêu Nam, vừa mới khá hơn một chút. Cậu không muốn để chúng tôi được yên ổn sao, còn cố ý phá hoại ở đây. Tiêu Nam, dừng tay. Chuyện này không phải là việc em có thể xen vào. Kỹ thuật cạo dì xét này sao lại giống với Niêm Tú Quyết của vị kia thế nhỉ? Đây là thủ pháp dì huỳnh quang của Sắc Môn. Sao cậu ta lại biết cái này? Tôi nói này Tiêu Nam, cậu còn thấy mình gây rối chưa đủ sao? Cậu giả vờ cạo dì xét, làm mình trông như một cao thủ vậy. Đừng phá rối nữa được không? Rõ ràng là cái này. Trời đất, cái này là sao loại gì này ngay cả tôi cũng chưa từng thấy. Không đúng lắm. Sư phụ Trương, cậu xem này, có gì mà không đúng chứ? Nếu không phải là dì xét hầm nước thì là dì xét hố đất thôi, cùng lắm thì là dì xét do chôn trong đất thôi. Cậu tự xem đi. Cái này không giống. Sao lại không giống được chứ? Cái này có vấn đề gì sao? Dì xét màu xanh tím. Tôi hiểu rồi. Tôi hiểu ra rồi. Cái này căn bản không phải là dì xét gì cả. Đây rõ ràng là đồng tinh luyện. Đúng, đồ giả thời Tống, dùng nguyên liệu đồng cũ. Còn cái đỉnh đồng này của ông lại dùng đồng tinh luyện hiện đại. Hơn nữa bên trong còn pha lẫn kẽm. Hèn chi khi ánh đèn chiếu vào lại ánh lên màu xanh tím. Tất cả là tại tôi, thật bất cẩn. Tại sao tôi không dùng lực cạo lớp gì này một chút? Dòng chữ khắc bên trong này được khắc bằng tia quang học khuếch đại. Sơ kỹ một chút, trong những vết khắc này hình như vẫn còn sót lại mặt kim loại. Vậy nên cái này là đồ giả. Ông chủ Đặng, món đồ thủ công hiện đại này của ông, chi phí chế tạo chắc không quá 2.000 tệ đâu nhỉ? Cậu, rốt cuộc cậu là ai? Một người học việc chưa nhập môn. Một người học việc chưa nhập môn sao? Hay cho một người học việc? Quỷ thủ Đặng, ông đừng nhìn cậu ta chỉ là một người học việc mà ông muốn gây khó dễ cho cậu ta. Tiêu Nam tuy nóng nảy và có chút mạo hiểm, nhưng cậu ấy tuyệt đối không phải là người mà một người ngoài như ông có thể dạy dỗ. Tuổi còn trẻ như vậy, cậu thật sự chỉ là một người học việc thôi sao? Theo thông tin, Tiêu Nam này đến cửa tiệm 3 tháng trước, luôn làm việc vặt trong kho. Bình thường trầm lặng ít nói, quả thật là một người học việc. Tôi biết rồi. Xem ra là tôi đã nghĩ quá nhiều. Cậu ta chỉ là gặp may một chút mà thôi. Tiêu Nam, hôm nay nhờ có em, dù thế nào đi nữa em đã giúp chị rồi. Sau này chị sẽ không bạc đãi em đâu. Nhưng mà sau này em đừng gây thêm rắc rối cho sư phụ Vương nữa. Được, hôm nay coi như các người may mắn. Cái đỉnh đồng thời Tây Chu này các người không cần phải bồi thường nữa. Nhưng đừng vội mừng, chuyện này chưa kết thúc đâu. Nếu như là người mở tiệm đồ cổ dám chơi một ván với tôi về việc giám định thật giả không? Giám định thật giả cuối cùng cũng đến rồi. Chúng ta đều là người trong giới cổ vật, hẳn phải rõ đồng xu bạc này là món đồ cơ bản nhất trong nghề của chúng ta. Nếu các người có thể phân biệt được thật giả của 4 đồng xu bạc này, vậy thì tôi sẽ không còn gây rắc rối cho các người nữa. Hơn nữa tôi còn bồi thường cho các người 1 triệu. Đồng xu bạc hình cam túc, đồng xu bạc hình thuyền buồm, đồng xu bạc hình chim ưng, đồng xu bạc hình xe hơi. Nhìn vừa thật lại vừa giả, nửa thật nửa giả, nhưng đều là hàng cực phẩm. Thật giả khó phân. 4 cái hộp này dưới đáy đều có giấy ghi chú. Bên trên giấy đã ghi rõ thật giả của đồng xu bạc này. Nếu như các người không phân biệt được
Vậy thì xin lỗi nhé. Cái tiệm này phải thuộc về tôi rồi. Hơn nữa, các người phải cút khỏi Giang Thành. Thế nào? Dám? Hay là không dám? Cướp tiệm rồi còn đuổi ra khỏi Giang Thành nữa. Đây quả thực là dồn người ta vào đường cùng. Quỷ thủ Đặng, tôi biết ông đã đào sẵn hố, chỉ chờ chúng tôi nhảy vào. Chúng tôi nhất quyết không nhảy. Ông làm gì được chúng tôi? Tên họ Vương kia, quy tắc của xảo đạo chẳng lẽ ông quên rồi sao? Mỗi năm, mỗi tiệm đồ cổ chỉ có một cơ hội treo bảng miễn chiến. Năm ngoái các người đã làm đa điều rồi. Sao hả? Năm nay còn muốn làm chuột nữa sao? Vậy thì đừng làm nữa. Cuốn gói cút đi thôi. Quỷ thủ Đặng, ông đúng là đồ vô liêm sỉ. Chẳng phải ông đang thèm muốn mấy thứ đồ trong tiệm này sao? Tôi thèm muốn đấy. Thì sao nào? Không phạm pháp chứ? Bà chủ, tôi thấy nên đuổi hắn ra ngoài đi. Chúng ta không chơi với hắn nữa. Quy tắc của xảo đạo không thể phá vỡ. Nếu lần giám định thật giả này chúng ta không dám nhận lời, quả thực không thể nào đứng vững trong giới này được. Cho nên lần giám định thật giả này chúng ta buộc phải nhận lời. Nghe xem, mấy gã đàn ông các người còn không bằng một cô nhóc. Bà chủ, 2 năm nay quỷ thủ Đặng ở Giang Thành chưa từng thua. Chúng ta đấu giám định với hắn, vậy thì chỉ là tự chuốc lấy khổ thôi. Đúng vậy. Về đồ đồng, chúng ta đã thất bại rồi. Nếu lại đấu giám định với hắn, tôi e rằng chúng ta lại dẫm vào bẫy nữa. Nhưng cửa tiệm này là cha tôi giao lại cho tôi. Nếu cứ để hắn lấy đi một cách vô ích, tôi không cam lòng. Bà chủ, tiền xu trong cửa tiệm cơ bản đều do tôi giám định. Chi bằng để tôi thử xem sao. Ông có chắc chắn không? Một cửa tiệm lớn như thế này lại không có một ai dám đứng ra giám định thật giả. Ngoại trừ bà chủ là không có gan. Chẳng lẽ các người cũng không có gan sao? Đúng rồi, các người đi theo một người phụ nữ, có gan cũng sẽ trở thành kẻ hèn nhát. Bà chủ, hay là tôi thử xem sao? Tiêu Nam, cậu lại gây chuyện gì nữa vậy? Vừa nãy chỉ là cậu may mắn đã phát hiện ra sơ hở của chiếc đình đồng. Cậu không thể nào mãi mãi gặp may mắn như vậy được. Nhìn, quan sát chất lượng bạc. Lớp gì? Răng cưa viên. Chủng loại, kiểu dáng. Tiêu Năm này, cái tốt không học, chỉ học mấy cái mánh khóe màu mè này. Chạm, phán đoán cảm giác chạm vào đồng xu bạc. Độ phẳng của chữ, độ thô ráp, trọng lượng. Lòng bàn tay này có thể nhạy bằng ngón tay sao? Lại còn cách qua lớp găng tay nữa. Lần này Tiêu Nam cậu ta thật sự là quá tự phụ rồi. Nghe, phân biệt có phải bạc cũ hay không, có lỗ thủng và vết nứt hay không. Những đồng xu bạc này không hề đơn giản như vậy. Lớp gì cổ kính, răng cưa viền rõ ràng. Những đồng xu bạc này cố ý làm cho nửa thật nửa giả. Xem cậu phân biệt thế nào. Tiêu Năm này làm đủ trò màu mè hoa lá hẹ, định làm gì vậy? Khiến tôi cũng thấy choáng váng. Tôi thấy Tiêu Năm này chỉ thích khoe mẽ thôi, toàn làm mấy trò màu mè vô dụng, lại còn không để sư phụ Trương và sư phụ Vương lên. Cậu ta chỉ là một người học việc, là cái thá gì chứ? Thật sự là mất mặt quá đi. Các người cũng im lặng chút đi. Tôi và sư phụ Trương chẳng phải cũng đang phán đoán sao? Sư phụ Vương, ông thấy sao? Bà chủ, 4 đồng tiền này công nghệ chế tác đều rất thô sơ,
nhưng chi tiết thì không chê vào đâu được. Ngay cả lớp gì cũng rất cũ kỹ. Cái này có chút niên đại cũng có thể khớp với nhau, khó mà phán đoán được. Thằng nhóc thối tha, không nắm bắt được cũng không sao. Đừng làm hỏng đồng xu bạc hình cam túc này, nó đáng giá lắm đấy. Đáng giá cả một căn nhà đấy. Còn đồng này nữa, đồng xu bạc hình chim ưng này nhìn có vẻ không đáng giá, trên đó còn có vết xước giống như dấu vết làm giả đồ cổ. Thực ra nó chính là đồ giả. Tiêu rồi. Tiêu Nam không phân biệt được đồng xu nào là thật, bắt đầu kéo dài thời gian rồi. Tôi đã nói từ lâu rồi, đừng để Tiêu Nam tham gia. Cậu xem lần này cậu ta thật sự. Nhóc con, đừng có lề mề nữa. Cậu nhanh lên đi chứ. Nhóc con. Sự tự tin lúc nãy của cậu đâu mất rồi? Hay là cậu thật sự chỉ sống nhờ vận may thôi? Chàng trai, trình độ còn chưa tới đâu, 4 chọn 1 cũng không làm được. Tốt nhất là về tiếp tục làm người học việc đi. Thằng nhóc này hết may mắn rồi, cứ đến lúc quan trọng là lại do dự không quyết. Đau đầu thật. Tiêu rồi, Tiêu Nam này hấp tấp quá. Lần này lộ tẩy rồi. Cái này không giải quyết được vấn đề gì cả. Giám định thật giả cũng là một cuộc đấu trí tâm lý. Quỷ thủ đặng cố ý dùng lời lẽ khiêu khích làm rối loạn phán đoán của tôi. Một khi người biện giải mất đi niềm tin chiến thắng, dù kỹ thuật có tốt đến mấy cũng sẽ chọn sai. Tiêu Nam vốn dĩ chỉ là một người học việc, kinh nghiệm lại chưa dày dặn, vốn đã khó lựa chọn rồi. Bây giờ lại bị lời nói của quỷ thủ đặng ảnh hưởng. Lần này xong đời rồi. Thôi đi sư phụ Vương, ông bớt nói lời châm chọc đi. Nếu ông nhìn ra được manh mối gì thì ông giúp Tiêu Nam chọn đi. Tôi lại không thể tự tay chạm vào được. Tôi chỉ nhìn ra được một chút thôi, nhưng tôi cũng khó mà chọn được. Tiêu Nam, chị không sợ thua, cứ yên tâm mà chọn. Tôi chọn. Tiêu Nam dừng lại mau. Tuyệt đối đừng chọn đồng xu bạc hình chim ưng này. Cái này là giả ngay từ cái nhìn đầu tiên. Cái gì? Giả ngay từ cái nhìn đầu tiên sao? Tiêu Nam, cậu mau đặt cái đó xuống, chúng ta chọn lại lần nữa. Tiêu Nam, đồng xu bạc hình chim ưng này nhìn rất bóng loáng, chất lượng cũng không tệ, trông như đã bị rửa sạch. Nhưng nó là một đồng xu bạc giả, chính là cố ý dùng hóa chất tẩy rửa, tạo ra dấu vết đã được tẩy rửa. Đúng, việc thẩm định này vốn dĩ là thật giả lẫn lộn, là sự thăm dò lẫn nhau. Quả không hổ danh là sư phụ Vương, may mà nhắc nhở kịp thời. Đúng vậy, gừng càng già càng cay. Sao hả? Nghe người khác nói vài câu thì không dám chọn nữa sao? Tôi có nói là tôi sẽ chọn đồng xu bạc hình chim ưng sao? Sư phụ Vương nói không đúng, đồng xu bạc hình chim ưng này không phải là làm giả, mà là răng cưa viền ngoài bị mở rộng, mặt cắt không đồng đều, không giống như có dấu vết đã được lưu thông. Đặng gia, thằng nhóc này vẫn còn đang giả vờ kia, trong lòng chắc chắn đang lo sốt vó rồi nhỉ. Tiêu Nam, cậu nhất định phải nghe lời tôi. Đồng xu bạc hình thuyền buồm này cũng không thể chọn. Cái này cũng là giả ngay từ cái nhìn đầu tiên. Trên này không có cánh chim. Hơn nữa, năm dân quốc thứ 23 nó cũng không khớp. Sư phụ Vương, ông mau chóng giúp Tiêu Nam chọn một đồng là xong thôi. Đồng xu bạc hình xe hơi và đồng xu bạc hình cam túc, chọn một trong hai. Tiêu Nam, cậu hãy nghe lời sư phụ Vương của cậu đi, bỏ đồng xu bạc hình thuyền buồm này xuống. Bà chủ, cô mau khuyên cậu ấy đi. Sư phụ Vương, sư phụ Trương, tôi vẫn chọn tin tưởng Tiêu Nam. Thằng nhóc thối, xem ra cậu vẫn luôn là một kẻ nửa vời, vẫn là không dám chọn, vẫn còn muốn đổi. Tôi có nói sẽ chọn đồng xu bạc hình thuyền buồm này đâu. Tôi chọn. Tiêu Nam, sao cậu lại có thể loại bỏ đồng xu bạc hình xe hơi chứ? Cậu không nghĩ cho cửa tiệm thì cũng phải nghĩ đến bàn tay của cậu chứ. Tiêu Nam, việc hành động theo cảm tính này của cậu sẽ phải trả một cái giá đắt đấy. Thằng Tiêu Nam kia, nếu cậu làm mất cửa tiệm, cho dù cậu có trở thành tàn phế, tôi cũng sẽ đánh mất mạng cậu. Thằng nhóc thối tha. Tục ngữ có câu, không nghe lời người lớn, thiệt thòi ngay trước mắt đấy.
loại bỏ đồng xu bạc hình xe hơi, loại 3 giữ 1. Vậy thì hàng thật mà cậu chọn chính là đồng xu bạc hình cam túc. Chọn xong thì buông tay đi. Đại ca, cho dù ngài có cho hắn cơ hội, hắn cũng vô dụng thôi. Kết thúc rồi. Sai rồi. Đương nhiên tôi là chọn 3 giữ 1. 3 đồng tôi chọn này là hàng giả. Quỷ thủ đặng, có vấn đề gì không? Chẳng lẽ 3 đồng này không phải là hàng giả sao? Ông đã nói tờ giấy trong hộp viết liệu có phải là hàng giả hay không. Bây giờ tôi mời ông mở tờ giấy ra, xác minh 3 đồng tôi đã chọn này có phải là hàng giả hay không. Sao hả? Không dám mở sao? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ quỷ thủ đặng không dám rút tờ giấy ra sao? Ông nói xem bên trong này có phải có điều gì mờ ám không? Quỷ thủ đặng, giám định thật giả cần công khai công bằng. Xin ông hãy mở tờ giấy ra ngay lập tức. Rút thì rút. Gấp gáp gì chứ? Hàng giả. Đúng như chúng ta phán đoán, đồng xu bạc hình chim ưng này quả nhiên là hàng giả. Hàng giả. Cái này cũng đúng như tôi phán đoán. Đồng xu bạc hình thuyền buồm này cũng là hàng giả. Bây giờ chỉ còn lại đồng xu bạc hình xe hơi. Một sống, một mất mạng. Thằng nhóc thối tha. Tôi cho cậu một cơ hội. Tờ giấy thứ 3 này tôi sẽ không mở nữa. Chúng ta dừng lại ở đây. Đôi bên đều không có tổn thất gì. Cậu thấy sao? Bà chủ, cái đề nghị này được đấy chứ? Bà chủ, như vậy không chỉ có thể giữ được cửa tiệm của chúng ta, mà tay của Tiêu Nam cũng có thể giữ lại được. Nếu tôi nói không thì sao? Tiêu Nam, cậu đừng kéo tất cả mọi người xuống nước. Bây giờ cửa tiệm của bà chủ đã được giữ lại, cậu cũng không cần phải mất tay. Chúng ta cũng có miếng cơm để ăn. Cậu làm như vậy, cậu muốn gì chứ? Tiêu Nam, cậu đừng có hành động khác người vào lúc này chứ. Vận may có thể đến 1-2 lần, nhưng không thể mãi yêu ái cậu được. Cậu, bệnh tim của tôi sắp bị cậu làm cho tái phát rồi. Tiêu Nam, chị luôn tin tưởng em. Tuy nhiên, chị cũng cảm thấy nên biết điểm dừng. Đời người vô thường, cẩn thận là hơn. Sao rồi thằng nhóc thối tha kia? Nghe thấy chưa? Mọi người đều đồng ý. Dừng lại đúng lúc. Tôi thấy việc giám định thật giả này không cần thiết phải tiếp tục nữa. Mọi người không thấy lạ sao? Nếu hắn quỷ thủ đặng nắm chắc phần thắng, hắn sẽ chịu dừng lại sao? Binh bất yếm trá. Tiêu Nam, chúng ta vẫn là không nên mạo hiểm thì hơn. Hắn ta chắc chắn đang lừa cậu đấy. Binh bất yếm trá mà. Cậu xác định muốn tiếp tục sao? Được, vậy thì hãy hỏi Tô Xảo Xảo có bằng lòng lấy cửa tiệm này ra làm vật cược cho cậu không? Nếu cô ấy không đồng ý, cậu ngay cả vật cược cũng không có, thì chơi cái gì nữa? Thôi đi. Vật cược sao? Tôi có. Đây chẳng phải là đồng tiền đồng mà Tiêu Nam vừa lấy ra lúc nãy sao? Đồng tiền đồng này chẳng đáng giá bao nhiêu cả. Cầm nó thì có ích gì? Tiêu Nam, cậu điên rồi sao? Đây là tiền thời Thanh, tiền mẫu Kỳ Tường Thông Bảo. Độc bản, giá thị trường không dưới 1 triệu. Bây giờ tôi dùng nó để thay thế cửa tiệm của chị Xảo, làm vật cược mới, tiếp tục giám định thật giả với ông. Cái gì? Mẫu tiền độc bản trị giá hàng triệu? Cậu, sao cậu lại biết những điều này? Không thể nào. Tiền mẫu Kỳ Tường Thông Bảo chỉ được phát hành trong thời Thanh. Trong 1 tháng, trên thị trường căn bản là không có. Cho dù có đi chăng nữa, thì đó cũng là hàng thời dân quốc và hàng giả hiện đại. Mẫu tiền này làm sao có thể xuất hiện trong cửa tiệm của chúng ta chứ? Mẫu tiền gì mà mẫu tiền? Cậu nói là thật, thì nó là thật sao? Ông có thể tự tay xem thử. Tôi không xem, không rảnh mà xem. Ông không xem, thì tôi xem. Tiền bối. Quỷ thủ đặng, nếu ông không muốn xem,
Vậy để tôi xem giúp ông. Tôi, một bậc thầy giám định của giới xảo đạo, ít nhất cũng có tư cách này chứ. Lão già, hai chúng ta từ trước đến nay luôn là nước sông không phạm nước giếng. Ông chắc chắn muốn nhúng tay vào chuyện này sao? Nói gì kỳ vậy? Tôi thân là một bậc thầy giám định, chỉ là đang giám định một đồng tiền cổ. Sao hả? Điều này cũng không được sao? Lão A này, hóa ra lại là một bậc thầy giám định. Hèn chi bình thường sống ẩn giật. Tôi nói cho ông biết, bậc thầy giám định đã lỗi thời từ lâu rồi. Đừng dùng danh đó để áp chế tôi. Đã nghỉ hưu rồi sao? Tôi đã không còn là bậc thầy giám định nữa, nhưng danh tiếng của người bóng cây đổ xuống. Trong giới xảo đạo, ai dám không nể mặt tôi? Ông... Dày dặn, nét bút sắc như đao. Là thật. Cái này hóa ra là thật. Không ngờ lão già ta trong đời này vẫn còn được thấy kỳ tường thông bảo thật. Đây là hàng thật. Cái gì? Cái này hóa ra là thật sao? Sao có thể như vậy chứ? Đồng tiền kỳ tường thông bảo này ở trong cửa tiệm chúng ta bao nhiêu năm nay luôn không được ai chú ý. Cái này hóa ra là thật. Hơn nữa, lại còn để Tiêu Nam nhặt được món hời lớn như vậy. Chẳng lẽ Tiêu Nam thật sự là một kẻ được vận mệnh yêu ái sao? Tiêu Nam thật sự chỉ là một tên học việc thôi sao? Tuyệt vời, quả thực quá tuyệt vời. Tôi nhân danh bậc thầy giám định tuyên bố đồng tiền kỳ tường thông bảo thời thanh này là độc bản, là tuyệt phẩm, là hàng thật, giá trị vượt quá 1 triệu. Xong rồi. Quỷ thủ đặng. Quy tắc của giới xảo đạo: khi giám định thật giả, có thể dùng vật phẩm có giá trị tương đương để thay thế. Bây giờ, tôi dùng đồng tiền kỳ tường thông bảo này thay thế cửa tiệm của chị Xảo, tiếp tục giám định thật giả với ông. Mở mảnh giấy thứ 3 đi. Sao nào? Không dám mở sao? Nếu không mở, vậy là ông thua rồi. Vậy thì bồi thường 1 triệu. Tên nhóc thối, mày cố ý phải không? Tôi chỉ là đang kiên trì sự thật của việc giám định. Quỷ thủ đặng, ông hết lần này đến lần khác trì hoãn. Tôi thấy ông thua chắc rồi. Cuộc giám định này tiếp tục, nhưng quỷ thủ đặng lại bất thường không chịu mở. Chắc chắn có bẩn khúc. Tiêu Nam này đã đưa ra vật phẩm thế chấp của mình, chắc chắn là đã nắm chắc phần thắng rồi. Tên nhóc thối, tôi nói lần cuối cùng, việc giám định dừng lại ở đây. Sau này chúng ta vẫn có thể làm ăn, thậm chí còn có thể trở thành bạn bè. Nếu cậu cứ khăng khăng muốn mở nó ra, nhất định sẽ hối hận đấy. Thế lực của Đặng gia trải khắp Giang Thành, cậu phải suy nghĩ cho kỹ. Nhóc con, những gì họ nói là sự thật. Cậu sợ không? Không sợ. Quỷ thủ Đặng, tôi kiên quyết tiếp tục giám định thật giả. Xin ông mở tờ giấy thứ 3 ra. Cậu chắc chắn chứ? Chắc chắn. Được. Hàng giả. Hàng giả đó. Thằng nhóc này có tài đấy. Cả 3 món này đều là hàng giả. Tôi thua rồi. Nhiều tiền quá. Thắng lớn rồi. Thằng nhóc tối tha, cậu cứ đợi đấy cho tôi. Chúng ta còn gặp nhau dài dài. Đi thôi. Khoan đã. Ông đã xin lỗi chưa? Tôi Đặng Nam Thiên chấp nhận thua cuộc. Bà chủ Tô, trước đây tôi đã mạo phạm cô, còn muốn chiếm đoạt cửa tiệm này của cô. Quả thực là không đúng. Tôi xin lỗi cô. Đủ rồi chứ? Chúng ta đi thôi. Khoan đã. Tôi đã cho ông đi chưa? Tờ giấy thứ 4 này vẫn chưa xem mà. Vội vàng muốn đi.
Như vậy sao? Nhóc con, tôi đã thua rồi. Cậu cứ hết lần này đến lần khác gây khó dễ cho tôi. Rốt cuộc cậu muốn gì? Quỷ thủ đặng. Quy tắc của giới xảo đạo. Nếu trong lúc giám định có người giăng bẫy lại bị bắt quả tang tại chỗ, không chỉ bị phế tay mà còn bị trục xuất khỏi giới xảo đạo. Đúng vậy, có quy định như thế. Ý của cậu là tôi đã giăng bẫy sao? Đúng. Ông đã giăng bẫy. Cậu đang vu khống tôi. Nếu cậu không có bằng chứng theo quy tắc của giới xảo đạo, người đáng bị phế tay lại là cậu đấy. Bằng chứng nó ở ngay đây này. Cậu đang dồn tôi vào đường cùng đấy. Dừng lại. Nhóc con, tôi có 1 triệu ở đây. 1 triệu đấy. Chỉ cần cậu cầm số tiền này thì coi như hôm nay không có chuyện gì xảy ra cả, được không? Tiêu Nam, tôi sẽ đưa cho cậu 30% cổ phần cửa tiệm đồ cổ của tôi. Không, 50%, 80%, 100%. Tiêu Nam, người đứng sau tôi là Thích lão gia. Nếu cậu dám động đến tôi, ông ta sẽ không tha cho cậu đâu. Ở Giang Thành, Đặng tổng muốn ai biến mất, người đó sẽ không sống qua ngày mai. Chính nghĩa trong lòng tôi mách bảo rằng tuyệt đối không cho phép bất cứ ai lợi dụng giới xảo đạo làm điều sang bậy, kiếm lời bất chính. Hàng giả. Hàng giả luôn. 4 đồng xu bạc này hóa ra đều là hàng giả. Cái tên quỷ thủ đặng này ngay từ đầu đã bày ra một ván cờ hiểm. May mà Tiêu Nam đã nhìn thấu mọi chuyện, nếu không chúng ta mất mạng thế nào cũng không hay. Loại người này quá vô liêm sỉ, hèn chi mấy năm nay không hề có thất bại nào. Quả thực là ung nhọt của giới xảo đạo. Năm xưa cha tôi thua ông, có phải cũng là do ông bày ra không? Không, tôi không có. Còn muốn chạy hả? Quay lại đây đi, kẻ giăng bẫy. Phế tay. Đừng. Tiêu Nam, tha cho tôi lần này, đừng đâm vào tay tôi, tuyệt đối đừng đâm vào tay tôi. Tiêu Nam, thấy chúng ta là người cùng giới với nhau, xin hãy tha cho tôi lần này, chỉ một lần thôi. Tôi sẽ trả lại toàn bộ tài sản, toàn bộ đồ siêu tầm của tôi, được không? Tha cho tôi một lần. Bậc thầy giám định, lời của ngài chính là quy tắc của giới này. Giới xảo đạo đã nói đến quy tắc thì cũng phải nói đến tình lý. Tiêu Nam, hãy bảo hắn ta nhả hết tiền bẩn ra, cút khỏi Giang Thành, vĩnh viễn không được bước vào giới xảo đạo nữa. Thế nào? Bậc thầy giám định luôn duy trì chính nghĩa của giới này. Nếu như ngài đã lên tiếng, đương nhiên là được. Cảm ơn. Đứng lại. Bông hoa trắng trên áo ông có ý nghĩa gì? Là Bạch Hoa hội. Thích lão gia là hội trưởng 10 năm trước. Trấn Sơn Hà. Cậu là đứa bé đó. Nói là người nào đã bảo các người làm như vậy? Tôi không biết. Tôi chỉ nghe nói chuyện đó có liên quan đến một lâu đường Tam Thái. Đúng rồi, Thích lão gia. Ông ấy nhất định biết sự thật. Tiêu Nam này quả nhiên có lai lịch. Được, tôi có thể tìm thấy Thích lão gia ở đâu. Người này thường ngày thần thần bí bí. Tôi thật sự không biết. Tiêu Nam, chuyện này tôi cũng có nghe qua chút ít. Với quỷ thủ đặng quả thực không có liên quan. Nếu cậu muốn biết thêm tin tức về Thích lão gia, có dám đi cùng tôi đến một nơi không? Nơi nào? Phía tây thành phố, Phá Nghiên Trai. Nơi đó sẽ tổ chức một buổi giám định thật giả. Những người tham gia phần lớn đều là người của Bạch Hoa hội. Tôi đi. Tiêu Nam, 1 triệu này là cậu thắng được, nên thuộc về cậu. Số tiền này không thuộc về tôi. Nếu tôi mà lấy, chỉ lấy 1.000 tệ, phí giám định đồng tiền kỳ tường thông bảo thôi. Còn có đồng tiền mẫu này vốn dĩ thuộc về cửa tiệm, nên được giữ lại. 1 triệu tệ này, nói bỏ là bỏ. Cậu giỏi thật đấy. Đồng tiền mẫu này, nói ra thì cũng coi như là cửa tiệm tặng cho cậu. Cậu lại còn không thèm lấy. Số tiền này không rõ nguồn gốc, nhưng có thể dùng vào các canh chính thống bà chủ Tô
Người đẹp lòng tốt, lại còn đáng tin cậy. Chi bằng hãy dùng số tiền này quyên góp cho viện phúc lợi trẻ em, cũng coi như là làm việc thiện tích đức. Một triệu tệ này cậu có thể không nhận, nhưng 30.000 tệ này cậu phải cầm lấy. Đây là tiền lương và tiền thưởng của cậu trong mấy tháng qua, tôi tự mình đưa cho cậu, không liên quan gì đến quỷ thủ Đặng. Bà chủ Tô, cái này cậu đã giúp cửa tiệm giữ vững nền tảng. Số tiền này thấm vào đâu? Tất cả đều là những gì cậu xứng đáng nhận. Bà chủ nói đúng đấy. Nếu cậu còn không nhận nữa thì là không nể mặt chúng tôi. Bảo cậu cầm lấy thì cậu cứ cầm đi. Ra ngoài kiếm sống, trong túi làm sao có thể không có chút tiền nào chứ? Vậy thì đa tạ bà chủ Tô. Vẫn còn gọi là bà chủ Tô hả? Gọi là chị Xảo. Chị Xảo, cậu nhóc này có khí phách, lại có cốt khí, giữ vững nguyên tắc mà vẫn biết linh hoạt. Không tồi. Phá Nghiên trai, mau đến đặt cược, mau đến đặt cược đi. Mau đến đặt cược. Còn ai nữa không? Được. Nhanh lên. Được. Nhanh lên. Đặt cược xong thì buông tay. Nhanh lên. Đặt cược xong thì buông tay đi. Mở. Hôm nay tôi sẽ ăn sạch tất cả mọi người ở đây. Lôi Bill, chuyên gia giám định đứng đầu Thiên Tự Phương. Lôi Bill, chuyên gia giám định đứng đầu Thiên Tự Phương. Danh tiếng cửa tiệm nằm trong tay hắn, ngày càng phát triển lớn mạnh. Quỷ thủ Đặng đến nay vẫn không dám so tài giám định thật giả với hắn. Chiếc gối ngọc giám quan thời Tống. Đồ thật. Đồ thật đó. Đều là của ta. Lại thua rồi. Cổ Tam gia, cao thủ phái Sắc Môn của giới xảo đạo. Đã nói với ông từ lâu rồi, cái này là thật. Ông vẫn không tin. Thật là Lăng thiếu gia, cao thủ mới nổi phái Hình môn của giới xảo đạo. Hai vị này chính là Cổ Tam gia và Lăng thiếu gia, đều là những nhân vật cộm cán trong giới xảo đạo. Biết bao nhiêu cửa tiệm đồ cổ muốn mời họ giúp giám định, họ đều lười ra tay. Phá Nghiên trai là nơi giới xảo đạo giám định thật giả. Nơi này bản thân đã là nơi hỗn tạp cá mẻ lẫn lộn. Chỉ cần có đồ cổ trong tay, ai cũng muốn thử vận may một chút. Về đạo lý giám định thật giả này, không ngoài chữ thật, cũng không ngoài chữ giả. Đương nhiên còn có cái khó hơn nữa. Phân biệt hàng cao cấp, hàng nhái, hàng lỗi. Phân biệt niên đại, kiểu dáng, lò nung. Đây chính là người ngầm được Bạch Hoa hội cài vào hiện trường sao? Chư vị đã đợi lâu rồi. Liễu Yêu Yêu, cao thủ mới nổi phái Sắc Môn của giới xảo đạo. Là Liễu Yêu Yêu. Hóa ra là Liễu Yêu Yêu, cao thủ của Sắc Môn. Cô ta cũng gia nhập Phá Nghiên trai. Phá Nghiên trai này đã chiêu mộ được nhiều cao thủ đến vậy, quả thực là ngày càng lớn mạnh. Buổi giám định thật giả của Phá Nghiên trai hôm nay lấy bức tranh của họa sĩ thời Nguyên, Lan Nan, bức Thiên Lý Giang Sơn Đồ làm đề tài. Quy tắc vẫn như cũ. Trước tiên là giám định thật giả, sau đó là đặt cược. Người thắng ăn hết. Tranh của Lan Nan, họa sĩ thời Nguyên, Lan Nan. Sao có thể như vậy được? Hiện tại chỉ còn lại 3 bức của ông ấy. Bức tranh thật mới nhất cũng là từ 30 năm trước, tại buổi đấu giá ở London. Sao lại có mặt ở Phá Nghiên trai được? Vị trí đóng dấu của con dấu phương Nam trên bức tranh Thiên Lý Giang Sơn Đồ của ông ấy giống hệt bức tranh này. Màu mực trầm uất, là loại được chế tạo đặc biệt thời nhà Nguyên. Mực Tùng Yên. Không chỉ là con dấu này, các vị mau nhìn xem, kỹ thuật vẽ nếp núi sông này là kỹ thuật chiết đới chăn do Lan Nan tự sáng tạo, có kèm theo nét phi bạch. Hàng giả thông thường hoàn toàn không thể làm giả được loại lực đạo này. Tôi đã chơi thư họa 30 năm rồi, vẫn chưa từng thấy một bức chân tích Lan Nan hoàn chỉnh đến vậy. Phá Nghiên trai này có thể có được bảo vật này
Bạch Hoa Hội đứng sau. Quả nhiên có thủ đoạn thông thiên. Chú tôi là nhà nghiên cứu ở bảo tàng. Ông ấy nói tranh của Lan An mỗi mét vuông ước tính giá hàng triệu. Bức Thiên Lý Giang Sơn đầu này ít nhất cũng phải hơn 100 triệu. Các vị xem kìa, hèn chi Phá Nghiên trai có thể bày ra cục diện lớn đến vậy. Hóa ra là hàng cứng để trấn giữ sàn đấu. Tác phẩm của Lan An phần lớn bị hủy hoại trong chiến tranh. Những bức còn tồn tại trên đời đều là hàng giả từ thời Minh Thanh. Phá Nghiên trai lần này đưa ra chân tích, đây là muốn thị uy với giới xảo đạo Giang Thành. Thế lực của Bạch Hoa Hội này lớn hơn chúng ta nghĩ. Quỷ thủ Đặng nói về chuyện của cha tôi có liên quan đến món đồ được khai quật năm đó là Đường Tam Thái. Bạch Hoa Hội ỷ thế lớn mạnh nên mới ra tay tàn độc với cha tôi. Quý vị đừng vội kinh ngạc. Buổi giám định thật giả hôm nay đương nhiên sẽ có chút mới lạ. Ba bức tranh, cái này sao có thể như vậy được chứ? Từ nét bút đến con dấu, thậm chí là vết mọt, ngay cả nếp gấp đều giống nhau không sai một ly. Vân giấy của ba bức tranh này cũng đều y hệt nhau. Sao lại thế này? Sao lại thế này? Chuyện này quá kỳ lạ. Chẳng lẽ kỹ thuật bóc tách lớp giấy tuyên 2 lớp, có người đã bóc một bức tranh thành 3 bức? Đúng vậy, chắc chắn là kỹ thuật bóc tách lớp giấy tuyên 2 lớp. Lại có kỹ thuật này sao? Thợ đóng khung tranh hàng đầu có thể bóc giấy tuyên 2 lớp thành 3 lớp. Giấy vẽ của Lan An hơi dày, quả thực có khả năng bóc lớp. Nhưng để làm được 3 bức tranh không có chút khác biệt nào. Tay nghề kiểu này đã thất truyền mấy chục năm rồi. Bạch Hoa Hội lại có thể chiêu mộ được cao thủ bậc này. Quý vị đã đến Phá Nghiên trai thì chính là khách quý của Phá Nghiên trai. Hôm nay mọi người đến đây chẳng phải đều muốn kiếm chút lợi lộc sao? Bây giờ xin mời quý vị giám định thật giả 3 bức tranh, trái, giữa và phải. Ván đầu tiên, phân biệt bản gốc. Bản gốc là gì vậy? Cái này mà cũng không biết hả? Bức tranh nằm trên lớp thứ 2 được bóc ra chính là bản gốc. Vậy tôi đây chẳng hiểu gì cả. Phân biệt thế nào, đặt cược thế nào đây? Hôm nay cao thủ nhiều như vậy, chúng ta cứ án binh bất động, cứ đặt theo họ là được. Kỹ thuật bóc tách sẽ làm hỏng nét mực. Bóc càng về sau càng khô và cứng, còn bức ở trên cùng nét mực sẽ ẩm hơn. Chắc chắn là bản gốc. Cổ Tam gia, tôi thấy ông lại bị choáng váng rồi sao? Bức tranh ở giữa, mép con dấu có vết loang mực, là dấu vết của sự xói mòn theo năm tháng. Vì vậy, bức tranh ở giữa này chính là chân tích. Anh hùng thường có cách nhìn nhận giống nhau. Có vết loang mực, vậy chắc chắn là chân tích. Vậy tôi sẽ tất tay đây. Nếu các vị đều chọn bước ở giữa này, vậy tôi cũng chọn bước ở giữa. Quy tắc của buổi giám định thật giả, đặt cược xong không được thay đổi. Cổ Tam gia, hay là ông đặt thêm lần nữa? Vẫn chưa muộn đâu. Tôi không đặt nữa. Lôi Biêu chính là chuyên gia giám định, đứng đầu Thiên Tự Phương, hơn nữa còn là bậc quyền uy của dị môn. Đặt theo ông ta chắc chắn không sai. Danh tiếng của Lăng thiếu gia này ai mà không biết chứ. Năm ngoái anh ta còn thẩm định được đồ giả của Bát Đại Sơn Nhân. Nghe lời hắn chắc chắn không sai đâu. Đúng, hai vị cao thủ trong giới có quan điểm thống nhất. Cứ theo họ mà đặt cược đi, chắc chắn sẽ kiếm được lời lớn. Đặt cược.
Tiêu Nam, chọn thế nào đây? Bức thư họa này rất khó chọn. Tiêu Nam, thằng nhóc này là ai vậy? Dám đặt cược vào bức còn lại sao? Dám đối đầu với Lôi Bưu và Lăng thiếu gia hả? Tuổi còn trẻ, đúng là tên không biết trời cao đất dày. Thằng danh con, mày cũng có gan đấy. Khai tên ra đi, để ta nghe thử xem nào. Người học việc của tiệm đồ cổ chị Xảo. Tiêu Nam. Tiệm đồ cổ chị Xảo sao? Chính là cái tiệm nát suýt chút nữa bị quỷ thủ đặng nuốt chửng đó sao? Mày là thằng học việc mà cũng dám đến phá nghiên trai này làm màu hả? Mày là cái thá gì chứ? Chắc chắn là đến để đánh bóng tên tuổi thôi. Dám đối đầu với Lôi Bưu, Lăng thiếu gia và cả Cổ Tam gia nữa. Chỉ sợ cuối cùng thua đến mức không còn cái quần mà mặc. Người trẻ tuổi, với đạo hạnh của cậu, e rằng ngay cả ngưỡng cửa cũng chưa chạm tới. Cái thói không biết trời cao đất dày này không phải là chuyện tốt đâu. Tô Xảo Xảo, bản thân cô không có tài cán gì thì thôi đi, nhưng đừng để một tên học việc nhỏ bé ở nơi như thế này làm cho Hề mất mặt chứ. Lão An, tôi thấy cái thái độ này của ông lại đang lừa gạt người trẻ tuổi nữa rồi phải không? Tiêu Nam, thực lực của Lôi Bưu không hề thua kém quỷ thủ đặng đâu. Bây giờ cậu rút lui vẫn còn kịp đấy. Đúng vậy. Bức thư họa thứ ba này nét mực hơi nhạt, không giống như bản gốc. Ngược lại bức thứ nhất này có chút đáng chú ý. Dù nhạt thế nào thì nó cũng là bản gốc. Bồ Tát nói rằng duyên đến duyên đi. Hãy điều tra tất cả hành tung của Tiêu Nam ở Giang Thành. Rõ. Tiêu Nam, lời của lão An cậu hãy cân nhắc đi. Chị Xảo, hãy tin tôi. Có lẽ tôi vẫn còn quá cổ hủ rồi. Lẽ ra nên tin tưởng người trẻ tuổi một lần. Chuyện này, thằng danh con, mày đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Còn cả cô nữa, Tô Xảo Xảo, cái tiệm nát của cô suýt bị quỷ thủ đặng phá tan rồi, mà cô vẫn còn rảnh rỗi dẫn theo thằng nhóc danh này đến đây làm trò cười hả? Còn cả lão An này nữa, năm đó đã thua sạch tất cả gia sản, bây giờ lại đi theo một bà chủ vô dụng để kiếm miếng cơm ăn. Sao mà càng sống càng thụt lùi thế này? Thật thú vị. Ba người như thế này cũng dám đến phá nghiên trai. Ba người bọn họ cộng lại còn không bằng một ngón tay của Lôi Bưu nữa. Tam gia đã nhường rồi. Làm trò hề. Đồ ngu xuẩn. Mấy người các người thật sự là rảnh rỗi sinh nông nổi. Chúng tôi chọn bức tranh nào? Cần gì mấy người các người ở đây mà chỉ trò ra lệnh. Năm đó ta ở Lưu Ly Xưởng khi làm giám định bảo vật, mấy người các người còn đang mặc quần thủng mông đấy. Lão già nhà ông còn dám cậy già lên mặt. Năm đó ông làm bậc thầy giám định, đã coi tranh giả của Hoàng Công Vọng là hàng thật. Chuyện bị trục xuất khỏi giới xảo đạo kinh thành, chẳng lẽ ông muốn tôi công khai nói ra sao? Ông cái gì mà ông? Cái lão già này đã trở thành trò cười của cả giới xảo đạo rồi. Còn định lấy cái thằng nhóc thối tha này để lật ngược tình thế hả? Mơ đi. Bà chủ Tô, tôi thấy cô nên đóng cửa sớm đi. Đừng làm lỡ dở thằng nhóc này đi ra bến tàu khuân vác kiếm sống. Có phải mơ hay không? Lật nhãn lên là biết ngay. Chư vị, còn ai muốn đặt cược nữa không? Đã đặt cược thì không được rút lại đâu. Tiêu tiên sinh, tôi thấy anh là lần đầu đến phá nghiên trai. Tôi có thể phá lệ cho anh một cơ hội để chọn lại lần nữa. Nhưng anh phải suy nghĩ kỹ đấy. Nếu như anh thua, món đồ sứ này sẽ thuộc về bọn họ đấy. Sao tôi lại không có đãi ngộ này? Liễu tiểu thư, vậy nếu tôi thắng thì sao? Đồ vật ở đây trị giá hàng triệu. Dựa theo mức tỷ lệ cược cao nhất là 1/10. Nếu như anh thắng, có thể lấy đi 1/3. Nhưng lợi nhuận cao này cũng đại diện cho rủi ro cao. Tiêu tiên sinh, anh hãy suy nghĩ kỹ lại. Không cần. Thằng nhóc thối, cậu không phải là đang nhắm vào những món cược này đấy chứ?
Tuổi trẻ mà khẩu khí không nhỏ đâu. Cẩn thận lát nữa thua đến mức không còn cái quần mà mặc. Tam gia, thằng nhóc này đúng là cứng đầu, ngu xuẩn hết sức. Thôi được rồi, hai vị, chúng ta cứ chờ xem kịch hay đi. Đây là chiếc vòng tay gia truyền của tôi. Đặt cược vào đây, chị Xảo. Tiêu Nam, cho dù thế nào đi nữa, chị cũng ủng hộ em. Không sao, thua thì cũng được, nhưng không thể thua về khí thế. Liễu tiểu thư, chúng tôi đã đặt cược 3 món. Nếu chúng tôi thắng, những thứ trên bàn chúng tôi có phải là có thể lấy đi hết không? Đương nhiên. Đúng là ba kẻ điên mà. Ba kẻ điên diễn một vở kịch. Cậu xem ba kẻ điên đang diễn trò kìa. Trật tự. Buổi hôm nay thật sự rất thú vị. Xem ra mọi người đều rất tự tin và quyết tâm. Giới xảo đạo Giang Thành chúng ta có những cao thủ như các vị, làm sao mà không hưng thịnh được chứ? Nếu mọi người đều đã đặt cược xong xuôi rồi, vậy bây giờ chúng ta bắt đầu mở nhãn thôi. Ván đầu tiên, lật mở bản gốc. Không phải bản gốc. Bức tranh đầu tiên này lại không phải là bản gốc. Chẳng lẽ ta lại nhìn nhầm rồi sao? Ông nhìn nhầm là chuyện bình thường thôi. Đây là thao tác thường lệ của bọn họ. Sao hả? Lão An, ván này mà thua nữa thì cái tẩu thuốc rách nát của ông sẽ mất đấy. Tôi xem ván sau ông còn lấy gì ra mà cược nữa. Cậu, Lão An, đừng để ý đến bọn họ. Không phải Lão An nhìn nhầm, mà là có người đã giở trò trên bức tranh đầu tiên. Tiếp tục đi. Không phải bản gốc. Cái gì? Cái gì? Sao có thể như vậy được? Đây không phải là bản gốc. Vệt mực loang này là cũ mà. Sao lại như thế này? Ta hiểu rồi. Đây là thủ pháp phi mặc làm giả đồ cũ. Đây là mực được bổ sung sau khi có người bóc lớp ra, cố ý bổ sung mực vào. Cho nên Phá Nghiên Trai cố ý để người biện giải. Chọn sai. Chắc chắn là Phá Nghiên Trai đã giăng bẫy. Ta có lý do để nghi ngờ. 3 bức tranh này không có bức nào là bản gốc cả. 3 người các người đang nghi ngờ Phá Nghiên Trai, nghi ngờ Bạch Hoa Hội sao? Phá Nghiên Trai mở cửa làm ăn. Điều quan trọng nhất chính là uy tín. Làm sao có thể có chuyện giăng bẫy được chứ? Chọn sai bản gốc nhìn nhầm. Vậy chỉ có thể trách các người học nghệ chưa tới. Uổng cho 3 người các người còn là cao thủ lão luyện của giới xảo đạo. Chẳng lẽ không biết ở Phá Nghiên Trai kết quả nào cũng có thể xảy ra sao? Tiêu Nam, cậu lại đoán đúng rồi. Đừng có ở đó mà nói lời châm chọc. Tên nhóc này chưa chắc đã chọn đúng đâu. Lôi Bill, chúng tôi vẫn chưa thua mà. Ngược lại đám người các người, những kẻ đã thua, lại ở đây ăn nói lớn lối. Cô, thôi đi, cứ tiếp tục tranh cãi như vậy cũng chẳng có ý nghĩa gì. Thua cũng phải thua cho rõ ràng. Liễu Yêu Yêu, hãy lật nhãn đi. Ta cũng muốn xem rốt cuộc có giăng bẫy hay không. Tiếp theo bước cuối cùng, lật nhãn. Giả. Chính là bản gốc. Bản gốc. Chúng ta thắng rồi. Tiêu Nam, chúng ta thắng rồi. Tiêu Nam, được đó nha. Tấm này lại là bản gốc sao? Quả thực là 3 chọn 1. Phá Nghiên Trai cũng không giăng bẫy. Phá Nghiên Trai ta mở cửa làm ăn. Danh dự này, thanh danh này đều vang danh khắp giới xảo đạo. Các vị có công nhận không? Công nhận. Tôi quả thực thua không ngoan uổng.
Chỉ là do bản thân tôi đã đặt cược sai mà thôi. Chẳng lẽ tất cả mọi người đều nhìn nhầm sao? Chỉ có thằng nhóc này nhìn ra vấn đề. Tuyệt đối không thể nào. Chắc chắn là cái thằng nhóc thối này may mắn thôi. Chắc chắn là anh đoán mò đúng không? Thắng rồi. Các em nhỏ ở viện phúc lợi có phúc rồi. Lão An, này, thật không thể tin nổi. Đây quả thực là Giang Sơn đời nào cũng có nhân tài xuất hiện. Tiêu Nam, làm sao cậu biết bức tranh thứ 3 là bản gốc? Đoán mò thôi, tôi. Cậu nhóc, nói xem. Tác phẩm của Lan Nan thích giấu chữ ký ở góc dưới bên phải. Chỉ có bức bên phải này, trong khe hở của núi đá, có một chữ Nam cực nhỏ. Mực Tùng Yên thời nguyên. Thấm không nhiều, ngoại trừ bản gốc. 2 bức phía dưới không có. Thật sao? Thì ra là vậy. Tiệm đồ cổ chị Xảo. Sao tôi lại không có ấn tượng gì nhỉ? Giang Thành lại có nhân vật như vậy sao? 3 tháng trước, Tiêu Nam từng xuất hiện ở Nham Thành. Sau đó hắn ta ăn xin suốt đường đến Giang Thành, được Tô Xảo Xảo nhận làm người học việc. Thân phận hoàn toàn trống rỗng. Nhưng mà ủy thủ đặng nói hắn ta hiểu về gì huỳnh quang và thủ pháp niêm tú quyết. Rất có thể là con trai của lão Tiêu. Vâng. Thật thú vị. Năm đó không lấy mạng hắn, giờ đây hắn tự mình dâng đến tận cửa. Hội trưởng, phải làm sao đây? Quả nhiên là đặc sắc. Tiếp tục theo dõi, xem hắn liệu có thể thắng ván thứ 2 không. Mặc dù Phá Nghiên trai không giăng bẫy, nhưng tôi Lơ Biu vẫn không phục. Liễu Yêu Yêu, cô dựa vào đâu mà khẳng định bức thứ 3 này chính là bản gốc? Đúng vậy, mọi người đều là người trong giới xảo đạo. Nếu hôm nay cô không đưa ra được lời giải thích rõ ràng, thì đừng trách mọi người có lời oán trách, làm hỏng danh tiếng của Phá Nghiên trai. Không sai, chúng tôi cần sự thật. Đúng, cần sự thật, sự thật. Sự thật. Vấn đề mọi người đưa ra rất hợp tình hợp lý. Phá Nghiên trai của tôi chắc chắn sẽ đặt sự thật lên trên bề mặt. Mọi người xin hãy nhìn vào đây. Nhìn cái gì? Chỗ đó có gì khác biệt đâu, có gì hay ho đâu chứ. Cô đừng có ở đây lừa gạt chúng tôi nữa. Mọi người, xin hãy nhìn kỹ. Không đúng, có chữ. Thật sự có chữ. Không sai. Bức tranh này, trong khe nứt của núi đá, có một chữ có màu mực cực nhạt, lại là chữ Nam cực nhỏ. Còn trong 2 bức tranh kia, không có. Bức tranh đầu tiên này thật sự không có. Bức thứ 2 này cũng không có. Bức tranh thứ 3 này là bản gốc, nên mới có chữ này. Còn 2 bức tranh bên cạnh này, vì màu mực không thấm xuyên qua, cho nên hoàn toàn không thể bóc ra được chữ Nam này. Điều này được giấu quá kỹ rồi. Liễu Yêu Yêu, tôi thấy cô đúng là cố ý mà. Chữ nhỏ như vậy ai mà nhìn thấy được chứ. Hơn nữa 2 bức tranh kia cũng đều đã bị làm giả, cho nên nhìn như vậy mới càng giống thật hơn. Đúng là một chiêu hay, bề ngoài một đằng, bên trong là một nẻo. Cái này chẳng phải là xảo đạo sao? Tôi hóa ra 2 bức tranh kia đều đã bị làm giả, dẫn dắt người biện luận, khiến họ coi 2 bức kia là bản gốc. Còn bức trông có vẻ ít giống nhất mới là bản gốc thật sự. Sở dĩ Phá Nghiên trai làm như vậy chính là để gây ra sự chú ý nhất định, khiến nhiều người quan tâm đến bức tranh này hơn. Sau đó lại bán bức tranh này gấp 3 lần. Quả nhiên là thủ đoạn hay ho. Hôm nay có thể nói là cực kỳ nguy hiểm. May nhờ có Tiêu Nam đã có thể phân biệt được manh mối. Chị Xảo, chỉ là tình cờ thôi. Ván đầu tiên này Tiêu Nam thắng. Người thắng ăn hết. Tiếp theo là ván thứ 2. Giám định thật giả. Người thắng có thể thách đấu Bạch Hoa hội. Thách đấu Bạch Hoa hội sao? Đây là cơ hội tuyệt vời để trở mình trong giới xảo đạo. Nếu thắng sẽ trở thành cao thủ của giới xảo đạo Giang Thành. Vậy tương lai tiền đồ vô lượng. Hèn chi mọi người đều chen chúc muốn đến Phá Nghiên trai. Tiếp theo, chư vị hãy phán đoán
Bức Thiên Lý Giang Sơn đồ này là hàng thật hay là hàng giả? Người cho là hàng thật xin đặt cược bên trái, người cho là hàng giả xin đặt cược bên phải. Cái này còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là thật. Liệu có phải là một cú lật kèo là giả không? Đúng là chưa thấy sự đời bao giờ. Hôm nay tôi sẽ dạy dỗ các người một bài học. Trong bức tranh này, thủ pháp phủ bì diêu, nét bút mạnh mẽ, chính là phong cách cuối đời của Lan Nan. Hơn nữa dấu ấn này, độ đậm nhạt đồng nhất, tuyệt đối không phải là đồ giả mạo thời hiện đại có thể làm ra được. Cho nên tôi đặt cược bên này. Đúng vậy, kiểu trang trí tuyên hòa là dùng để đóng khung. Chân tích thật. Một cặp đai ngọc. Đặt cược bên này. Tôi đặt cược chiếc ngọc bội gia truyền. Tôi đặt cược chiếc vòng vàng của vợ tôi. Xem ra mọi người vẫn rất tin tưởng thực lực của Phá Nghiên trai chúng tôi lại mang ra nhiều bảo vật hiếm có như vậy. Nếu không có vụ cá cược này, Phá Nghiên trai chúng tôi sẵn lòng bỏ ra 1 triệu để chia đều cho tất cả những người đặt cược đã giành chiến thắng. Chẳng phải là cho không tiền sao? Thắng lợi này dễ dàng quá rồi. Mọi người đợi một chút. Có người nào đó hình như vẫn chưa đặt cược. Tác phẩm của Lan Nan, số lượng còn tồn tại trên đời có thể nói là đếm trên đầu ngón tay. Nhưng bức Thiên Lý Giang Sơn đầu này, từ giấy đến màu mực đều toát lên vẻ cổ kính, 8 phần là hàng thật. Tiêu Nam, lão An nói đúng, tôi cũng nghĩ đây là hàng thật. Bức này là giả. Cái gì? Giả sao? Bức tranh cấp độ này làm sao có thể là giả được? Thằng nhóc, mày là cái thá gì? Mày dám nghi ngờ chúng tao? Nói bức tranh này là giả, chỉ là một tên nhân viên của cửa tiệm rách nát thôi thì hiểu biết được gì về cổ họa thời nguyên. Ván trước chỉ là may mắn thắng, cứ tưởng mình là cao thủ thật. Muốn khác biệt cũng phải có tư cách. Bản lụa của bức tranh này là lụa cung đình thời Tống Nguyên. Chỉ dựa vào cái tài mọn vặt vãnh của mày mà cũng dám nghi ngờ, gây ồn ào để thu hút sự chú ý. Tao thấy mày chỉ muốn dựa vào việc làm ra vẻ khác người để kiếm miếng cơm. Kính thưa quý vị, mọi người nghe tôi nói, thằng nhóc này mấy tháng trước còn ăn xin ngoài đường, làm nhân viên vài tháng mà cứ ngỡ mình là cao thủ giám định tranh. Tôi thấy hắn ta rõ ràng là một tên lừa đảo. Kính thưa quý vị, theo tôi thấy, những kẻ như thế này nên tống cổ hắn ra ngoài. Thật đáng xấu hổ. Đuổi ra ngoài. Ra ngoài. Hóa ra chỉ là một tên lừa đảo chuyên ăn bám. Cái loại vô danh tiểu tốt này, cút sớm đi cho khuất mắt. Đừng cản trở tôi kiếm tiền. Thật không thể thành giả, giả thì không thể thành thật. Mày, người qua kẻ lại, đều vì lợi mà đến, đều vì lợi mà đi. Ta đã cho người lấy bức tranh của Lan Nan tách thành 3 mảnh. 3 người các người phải lanh lợi lên, bất kể thắng thua. Trước hết phải khuấy động chủ đề lên. Hội trưởng cứ yên tâm, bảo đảm khiến tất cả mọi người có mặt đều dán mắt vào 3 bức tranh đó. Tranh giành đến đỏ mặt tía tai. Vật phẩm có giá trị liên thành này, nếu các người có thể đẩy lên giá một bức hàng thật, tiền bán được 3 bức tranh, chắc chắn sẽ có phần lợi ích cho các người. Thằng nhóc, mọi người đều khẳng định bức tranh này là thật. Phá Nghiên trai cũng đã chuẩn bị sẵn tiền thưởng. Mọi người cũng muốn lấy chút may mắn, nhưng cậu lại nhảy ra nói rằng bức tranh này là giả. Tôi thấy cậu chính là cố ý. Tiêu tiên sinh, chúng ta đều là người trong giới. Anh là không tin Phá Nghiên trai, hay là không tin Bạch Hoa hội? Lẽ nào anh cố tình gây sự sao? Tiêu Nam, chị biết em có thực lực, chị cũng tin em. Tuy nhiên, vừa thắng được số vốn này, hay là chúng ta nên biết dừng đúng lúc thôi. Thằng nhóc, trước đây khi tôi ở Kinh Thành, chính là đã nhận nhầm một bức tranh giả thành chân tích.
mới dẫn đến thân bại danh liệt. Nếu là cậu không có 10 phần chắc chắn, chi bằng chúng ta giấu tài đi. Tôi sẽ không nhìn nhầm. Hơn nữa, biết dừng đúng lúc. Giấu tài, đó không phải là con đường của tôi. Tôi cược tất cả, toàn bộ vốn liếng, đặt cược bức tranh này là giả. Cái này, thằng nhóc, tôi thấy cậu chính là cố ý đến đây gây sự. Tôi đặt cược nhiều vốn liếng như vậy, ông nghĩ tôi giống đang gây sự sao? Sao nào? Lẽ nào tôi thua, ông sẽ đền bù hết cho tôi sao? Cậu điên rồi, cậu thực sự điên rồi. Thằng nhóc nhà anh không sợ chuyện lớn, đối đầu với tất cả mọi người ở đây. Tôi chính là không thể chịu đựng được nữa. Tôi chính là muốn cùng anh đặt cược thêm lần nữa. Anh dám không? Anh muốn đánh cược thế nào? Đơn giản thôi. Thằng nhóc nhà anh mồm mép tép nhảy, cứ mãi giả vờ ở đây. Tôi thực sự không thể chịu đựng được nữa. Nếu tôi thua, tôi sẽ rút khỏi giới này. Nếu anh thua, thì hãy quỳ xuống, tự đoạn lưỡi của mình đi. Lần này thì không dám rồi hả? Tiêu Nam, em đừng đồng ý với hắn. Còn núi xanh thì không sợ thiếu củi đốt. Đúng vậy, cậu còn trẻ, đừng bận tâm đến thắng thua về việc giám định thật giả. Chúng ta cần phải tuần tự tiến lên. Thằng nhóc này chắc là không dám rồi nhỉ? Hóa ra hắn ta giả vờ, thực chất là nhát như chuột. Các người bị điên hả? Hắn ta có rút khỏi giới hay không thì liên quan gì đến tôi? Hơn nữa, tôi dựa vào đâu mà phải thêm vốn liếng? Các người ăn no, rừng mỡ hả? Ba người này từ đầu đến cuối đều đang dẫn dắt chủ đề và sự việc. Thân phận của họ tuyệt đối không phải là cao thủ giám định thông thường, e rằng là cánh tay phải của Bạch Hoa Hội. Thằng nhóc, cậu quả thực mồm mép tép nhảy. Vậy cậu nói xem, muốn đánh cược thế nào? Tôi cũng thực sự không thể chịu đựng được nữa. Nói đi, cá cược thế nào? Tôi cũng sẽ theo đến cùng. Thật ra, tôi cũng đã chịu đựng các người lâu lắm rồi. Trong buổi giám định thật giả này, từ đầu đến cuối, miệng các người chưa bao giờ ngừng nói, giống hệt một loài động vật nào đó. Hay sủa vậy. Cậu, thế này đi, nếu các người thua, các người phải rút khỏi xảo đạo. Sau đó, quỳ xuống sủa tiếng chó cho tôi nghe. Vậy nếu cậu thua thì sao? Đương nhiên là giống như các người. Được. Tiêu Nam, em đừng mạo hiểm. Mấy người bọn họ lăn lộn trong giới xảo đạo mấy chục năm rồi. Thua thì cùng lắm là ẩn lui. Nhưng em thì khác. Nếu em thua, sẽ mất hết tất cả đó. Cậu nghĩ rằng đây là đánh nhau hội đồng sao? Ba người này nhìn là biết không phải loại lương thiện gì rồi. Lỡ như bọn họ lợi dụng sơ hở thì cậu sẽ gặp nguy hiểm. Chị Xảo, Lão An, tôi biết rõ trong lòng chị không muốn em mạo hiểm. Giám định thật giả giống như đánh bạc, đã hủy hoại biết bao nhiêu người rồi. Tiêu Nam, em nghe lời chị đi, được không? Khi tôi còn trẻ, cũng hăng hái như cậu vậy. Kết quả thì sao? Rơi vào tình cảnh ngày hôm nay. Cậu mau chóng rút lại lời cá cược trước đó đi. Chúng ta cùng lắm chỉ là mất đi tiền cược, không đáng để bản thân bị cuốn vào đâu. Cha tôi năm xưa mất mạng không nhắm mắt. Sự mạo hiểm này tôi buộc phải chấp nhận. Lời cá cược tôi nhận. Tốt, có khí phách đấy. Hôm nay, tại phá nghiên trai này, tôi sẽ làm chứng cho các vị. Theo quy tắc của giới xảo đạo, sau khi hai bên đạt được thỏa thuận, nó sẽ lập tức có hiệu lực. Hy vọng sẽ có phép màu. Tôi vẫn tin tưởng Tiêu Nam. Chư vị, khoảnh khắc chứng kiến thắng thua đã đến rồi. Hàng thật. Thắng rồi. Đậu xanh, thắng rồi kìa. Tôi tuyệt đối sẽ không nhìn nhầm. Thằng nhóc nhà cậu chính là một tên lừa đảo. Còn tưởng mình là nhân vật lớn thật sao? Từ đầu đến cuối chẳng qua chỉ là may mắn mà thôi.
Thằng nhóc, lát nữa hãy quỳ xuống, sủa tiếng chó đi. Thua rồi. Tôi đã nói từ lâu rồi. Tiêu Nam, cậu thật sự là... Thằng nhóc này chắc là sợ ngây người rồi nhỉ. Đứng im không nhúc nhích. Đến lúc này rồi mà còn giả vờ bình tĩnh. Thằng nhóc này có phải là bị điên rồi không? Thằng nhóc, thắng thua đã rõ rồi. Cậu còn đứng ngây ra đó làm gì? Chư vị có mặt tại đây đều có thể làm chứng. Nếu cậu đã thua thì hãy trước mặt tất cả mọi người quỳ xuống sủa tiếng chó, và từ nay rút khỏi xảo đạo. Thằng nhóc, đừng tưởng rằng ở đây giả ngu giả ngơ là có thể qua mặt được. Cười cái gì chứ? Mau quỳ xuống và sủa như chó đi. Bà chủ Liễu, tên nhóc này đã tăng tiền cược lên và thua kèo cá cược. Nếu không chịu thừa nhận, vậy Phá Nghiên trai của cô nên giải quyết thế nào? Đương nhiên là hỗ trợ người thua thực hiện thỏa thuận. Vậy nếu như vẫn có người không hợp tác thì sao? Vậy thì cứ theo quy tắc của giới xảo đạo, để kẻ đó đoạn hết hai tay. Này quý vị, có thể nể mặt bậc thầy giám định này một chút mà, tha cho Tiêu Nam không? Lão An, đã đến lúc này rồi, ông còn mặt mũi gì nữa chứ? Kính thưa quý vị, Tiêu Nam là nhân viên ở cửa tiệm của tôi. Cậu ta đã thua, tôi có nghĩa vụ giúp cậu ta 1 triệu để mua lại thỏa thuận này. Mọi người thấy thế nào? Tô Xảo Xảo, cô nghĩ tiền là vạn năng sao? Ông đây nói cho cô biết, thứ ông đây không thiếu nhất chính là tiền. Ông đây không có khái niệm gì về tiền bạc cả. Chẳng phải tên nhóc này rất thích ra vẻ, lập dị độc đáo sao? Đã ra vẻ ở đây cả buổi rồi, bây giờ bắt cậu quỳ xuống xin lỗi, rút khỏi xảo đạo, đã là hình phạt nhẹ nhất rồi. Nhóc con, tôi cho anh 10 giây cuối cùng nữa. Quỳ xuống, xin lỗi đi. Nếu không, đừng trách tôi không khách sáo với anh. 10, 9, chơi được thua chịu. Tiêu Nam, nhận đi. 8, 7, 6. Tiêu Nam, quy tắc của giới xảo đạo không thể phá vỡ được. 5, 4, 3, 2. Liễu tiểu thư, Phá Nghiên trai chỉ có tầm vóc như vậy thôi sao? Ta thấy tên nhóc nhà cậu có phải bị điên rồi không? Dám công khai nghi ngờ Phá Nghiên trai uy tín như vậy sao? Cậu dám nghi ngờ Phá Nghiên trai, tức là nghi ngờ Bạch Hoa hội đứng sau. Nhóc con, cậu chán sống rồi sao? Ở đây không ai chiều chuộng cậu đâu. Tiêu tiên sinh, lời này của ngài là có ý gì? Nhãn mác ở đây lẽ nào còn có thể là giả sao? Nhóc con, cậu không những không thừa nhận thỏa thuận mà còn nghi ngờ uy tín của Phá Nghiên trai. Đậu xanh, cậu nghĩ mình là ai chứ? Nhãn mác là do các người viết, nhưng bức tranh là do các người đặt vào. Tiêu tiên sinh, việc nói năng này cần phải có bằng chứng. Nếu như anh vì thua thỏa thuận với lời biêu bọn họ cùng mấy người đó mà ngược lại vu khống Phá Nghiên trai của ta, thì điều này không phải là lựa chọn tốt nhất đâu. Sao hả? Không dám thừa nhận sao? Tiêu tiên sinh, người nghi ngờ Phá Nghiên trai không phải là không có, nhưng mỗi lần chứng thực đều là vu khống. Nếu anh muốn khiêu khích Phá Nghiên trai của ta, hoàn toàn có thể chấp nhận được. Nhưng nếu anh không thể nói ra được căn cứ rõ ràng, theo quy tắc của giới xảo đạo, phải phế đôi tay. Tiêu Nam, hãy chấp nhận số phận đi. Cần gì phải phế đôi tay chứ? Quỳ xuống xin lỗi, sủa tiếng chó, rồi sau đó rút khỏi xảo đạo. Có người không muốn thừa nhận mình thua, nhưng hắn ta lại sẵn lòng đánh cược bằng đôi tay của mình.
Vậy cũng được. Liễu tiểu thư, vậy nếu tôi nói ra được căn cứ rõ ràng thì sao? Vậy thì Phá Nghiên trai sẽ mất hết uy tín. Hôm nay tại hạ với sự chứng kiến của bao nhiêu người ở đây sẽ không bao giờ có ai tin tưởng Phá Nghiên trai, tin tưởng Bạch Hoa hội nữa. Được. Bằng chứng nằm ngay trên cái cây kia. Nhóc con, khi cậu nói chuyện có thể nào động não một chút không hả? Cái cây này có vấn đề gì? Chẳng lẽ đây chính là bằng chứng của anh sao? Người thời nguyên vẽ cây bằng bút lông sói, nét bút cứng như đầu kim. Cái gọi là lộ phong kiến bút là quy luật bất di bất dịch. Nhưng các người hãy nhìn ngọn cây này. Nét vẽ tròn trịa như sợi chỉ bông đã ngâm nước. Các cạnh bị nhòe mờ không rõ ràng. Cái này là dấu vết của bút ni lông hiện đại. Cái này làm sao có thể chứ? Bút ni lông có độ đàn hồi rất kém, đầu bút lại tròn, làm sao có thể vẽ ra được cái kiểu như bút lông sói, sắc bén như dao gọt chứ? Đúng vậy, nét bút lông sói sẽ bị tách ra. Khi vẽ cây sẽ có phi bạch. Các người xem, cây trong bức tranh này toàn là những nét vẽ cứng nhắc, hoàn toàn không có phi bạch. Bây giờ các người nghĩ bức tranh này là thật hay giả? Tiêu Nam nói đúng rồi, cái này hoàn toàn không thể phản bác được. Vậy bức tranh này là giả? Tất cả chuyện này đều là do Phá Nghiên trai giăng bẫy. Tôi hiểu rồi. Dưới sự chứng kiến của đông đảo mọi người, giám định bức tranh này là thật thì giá cả sẽ tăng vọt lên trời. 3 bức tranh này có thể bán được hàng trăm triệu. Tiếng Phá Nghiên trai tính toán, tôi đứng xa thế này cũng nghe thấy. Phá Nghiên trai các người cấu kết với cao thủ xảo đạo, công khai làm giả bán hàng giả, phá hoại quy tắc xảo đạo. Tôi xem sau này còn ai dám tin tưởng các người nữa. Chư vị, Tiêu Nam đây đã làm được một việc lớn, thay mặt chư vị nhổ tận gốc ổ nhóm này. Giả sao? Sao cái này có thể là giả được? Bị lừa rồi. Chúng ta đều bị Phá Nghiên trai lừa gạt. Chuyện này từ đầu đến cuối chúng ta chỉ là một quân cờ của Thích lão gia mà thôi. Vậy nên kẻ nên quỳ xuống sủa như chó là ai đây? Tiêu Nam, cậu muốn chúng tôi quỳ xuống sủa như chó sao? Mơ đi. Ta đã lăn lộn trong giới xảo đạo mấy chục năm, cho dù có thua cũng không đến lượt cái tên tiểu tốt như cậu ở đây ra lệnh. Chơi được thua chịu là đúng, nhưng cậu đã thắng bằng thủ đoạn tà đạo thì giao ước này không có giá trị. Đúng vậy, chúng tôi cũng bị Phá Nghiên trai lừa gạt. Vậy thì tại sao chúng tôi phải chịu đựng sự sỉ nhục này? Các người định không thừa nhận, phải không? Quy tắc của giới xảo đạo chỉ xét thắng thua, không cần biết nguyên do. Lúc đó các người bắt Tiêu Nam quỳ xuống, sao lại không nghĩ đến bản thân mình cũng có ngày hôm nay? Hôm nay các người buộc phải rời khỏi xảo đạo. Các người muốn làm gì? Liễu tiểu thư, Phá Nghiên trai vừa rồi cũng đã làm chứng. Nếu họ không thừa nhận thì sẽ thế nào? Tiêu tiên sinh còn trẻ khí huyết bốc đồng, Lôi tiên sinh và những người khác cũng chỉ là nhất thời hồ đồ. Nếu không thừa nhận thì sẽ bị phế đôi tay. Tiêu tiên sinh, hay là thế này, để họ bồi thường gấp đôi tiền cược cho anh. Chuyện này cứ thế bỏ qua. Bồi thường gấp đôi tiền cược sao? Cái tôi muốn chỉ là sự công bằng của giới xảo đạo. Hay là Phá Nghiên trai các người đã sớm thông đồng với bọn họ rồi, bây giờ là muốn bao che cho bọn họ sao? Hèn chi vừa rồi bọn họ lại kiêu ngạo như vậy, hóa ra là cùng một phe với Phá Nghiên trai. Phá Nghiên trai các người không đứng ra chủ trì công đạo thì sau này ai trong chúng tôi còn dám đến nữa? Đường đường là Phá Nghiên trai, không chỉ giăng bẫy mà ngay cả quy tắc do chính mình đặt ra cũng coi như cái dám hả? Các người đang làm gì vậy? Ba vị, chơi được thua chịu, đừng ép tôi phải dùng vũ lực. Các người sủa hay không sủa? Ta Lôi Biêu cái tên khốn này thua rồi mà còn không chịu nhận lỗi. Đồ hèn nhát.
Lẽ ra phải rời khỏi xảo đạo từ lâu rồi. Đáng đời. The film was translated and narrated by M Media. Tự làm tự chịu. Sau này sẽ không bao giờ tin phá nghiên trai này nữa, và những cao thủ xảo đạo vớ vẩn nào nữa. Đây gọi là ác giả ác báo. Kể từ hôm nay, tôi đại diện cho bậc thầy giám định tuyên bố ác nhân xảo đạo Lôi Biêu, Cổ Tam gia, Lăng thiếu gia hoàn toàn rời khỏi xảo đạo. Bậc thầy giám định sao? Ta lẽ ra phải nghĩ đến từ lâu rồi. Thằng nhóc cậu chính là bậc thầy giám định. Hèn chi xảo thuật của Tiêu Nam lại mạnh mẽ đến thế. Sao có thể là bậc thầy giám định được chứ? Chẳng lẽ còn có bậc thầy giám định giả sao? Nếu sớm biết cậu là bậc thầy giám định, chúng tôi làm sao có thể đối đầu với cậu chứ? Ba người các người cút ngay. Sau này nếu còn dám đặt chân vào xảo đạo nửa bước, tịch thu tất cả tài sản phi pháp. Nếu có hành vi vi phạm pháp luật, sẽ bị pháp luật trừng trị. Cái này, được, đi thôi. Liễu tiểu thư, người chiến thắng có thể tiếp tục thách đấu Bạch Hoa hội. Tôi chọn tiếp tục thách đấu. Được. Hội trưởng thích. Cũng đã đợi anh rất lâu rồi. Hội trưởng, con trai của lão Tiêu quả nhiên có phong thái của cha mình. Ông quen biết cha tôi sao? Không chỉ là quen biết. Năm xưa, Niêm Tú quyết của cha cậu đã khiến toàn bộ xảo đạo đều phải khâm phục. Đáng tiếc thay, quá cố chấp. Năm xưa đã xảy ra chuyện gì? Không thể nói. Không thể nói được. Tại sao không thể nói? Nhóc con, cậu có một kiếp nạn. Ta giúp cậu vượt qua kiếp nạn thì sao? Gia nhập Bạch Hoa hội, ở lại bên cạnh ta. Chuyện trước đây xóa bỏ hết. Ta sẽ cho cậu làm đà chủ phân đà Giang Thành, hưởng thụ vinh hoa phú quý không bao giờ hết. Cha tôi năm xưa chính là mất mạng dưới tay những kẻ như các người. Ông nghĩ tôi sẽ cùng ông cấu kết làm điều xấu sao? Kẻ mà Bồ Tát khó lòng cứu độ thì đáng phải xuống địa ngục. Năm xưa rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cha tôi có phải là bị ông hại mất mạng không? Không ngờ Tiêu Nam và Bạch Hoa hội lại có ân oán như vậy. Hóa ra Tiêu Nam này nhẫn nhịn từ đầu đến cuối chính là để ép lão già họ Thích này lộ diện. Năm xưa chúng tôi đã thu thập được một lô đường tam thái. Cha cậu là người quá cố chấp, muốn đem tất cả những thứ này nộp lại cho quốc gia. Bồ Tát nói không thể đồng ý. Đây có thể là ý của Bồ Tát sao? Cha tôi không đồng ý. Các người liền ra tay độc ác với ông ấy. Thí chủ giận rồi. Trạng thái của cha cậu năm xưa cũng gần giống như cậu bây giờ. Kích động, phẫn nộ, nhẫn nhịn. Thật sự rất giống. Tiêu Nam, hắn ta đang cố ý chọc giận cậu đấy. Nếu cậu đã quyết định thách đấu Bạch Hoa hội, vậy chúng ta hãy đấu một ván. Cược thật giả, cậu thắng, danh tiếng sẽ vang dội khắp xảo đạo. Nếu cậu thua thì tất cả đã kết thúc rồi. Tất cả đã kết thúc rồi là sao? Đương nhiên là nghĩa đen đấy. Tiêu Nam, chúng ta đi ngay bây giờ. Đừng mạo hiểm. Đã đến đây rồi, còn có thể đi được sao? Tình huống gì đây? Chẳng lẽ họ muốn giam lỏng tất cả chúng ta sao? Không đến mức đó đâu nhỉ. Chúng ta có nhiều người như vậy. Ông ta chỉ là không cho Tiêu Nam đi thôi đúng không? Chư vị, Bạch Hoa hội chỉ là muốn cùng Tiêu tiên sinh làm một trận giám định thật giả mà thôi. Mọi người không cần lo lắng. Đây là một pho tượng Phật thời Tống, là báu vật trấn giữ của Bạch Hoa hội chúng tôi. Nếu cậu có thể phân biệt được thật giả
Tôi có thể cho cậu một con đường sống, là một con đường học hỏi kinh nghiệm. Xem ra tôi không có lựa chọn nào khác. Trước khi chính thức bắt đầu giám định thật giả, tôi muốn thêm một điều khoản cá cược nữa. Cậu muốn biết sự thật. Vậy tiền cược của cậu là gì? Những món văn vật trên bàn, tính ra chắc phải hơn 2 triệu. Tôi tin rằng Bạch Hoa Hội hẳn là có đủ khả năng biến chúng thành tiền mặt. Thật thú vị. Được thôi, rốt cuộc cũng phải giám định thật giả rồi. Chúng ta có trò hay để xem rồi. Không phải thật thì là giả. Tiêu Nam này không phải là sẽ bị Bạch Hoa Hội kéo xuống nước đó chứ? Chuyện này thú vị rồi đây. Tiêu tiên sinh, mời. Tiêu Nam bị làm sao vậy? Sao cậu ta không ra tay? So tài giám định thật giả với Thích lão gia, xác suất thắng cực kỳ thấp. Ông ta vừa mở miệng, mọi thứ đều do ông ta quyết định. Vậy Tiêu Nam, cô yên tâm, cậu ấy tự có cách giải quyết. Tiêu tiên sinh, nếu anh không thể phân biệt được, chỉ bằng cứ nói cho mọi người biết. Mọi người sẽ không cười nhạo anh đâu. Đã 10 mấy phút rồi, ngay cả một lời cũng không nói. Thật sự khiến người ta sốt ruột quá đi mất. Thời gian của Thích hội trưởng là có hạn. Tiêu tiên sinh, pho tượng Phật này rốt cuộc là thật hay là giả? Nốt ruồi giữa lông mày của pho tượng Phật này được chấm bằng chu sa. Tượng Phật thời Tống chú trọng dùng bút lông tím để chấm nốt ruồi, dùng thuốc màu được nghiền ra từ gỗ tử đàn. Không thể nào đỏ tươi như thế này được. Cậu quả là có chút bản lĩnh. Tuy nhiên, không đúng. Tiêu Nam, tôi đã từng thấy pho tượng Phật tương tự thế này, chấm nốt ruồi bằng chu sa mới là điểm mấu chốt của hàng thật. Sắp rồi, vẫn cần phải kéo dài thời gian thêm chút nữa. Tôi cho cậu thêm 2 phút nữa. Nếu cậu vẫn không đưa ra phán đoán, vậy Bạch Hoa Hội chúng tôi sẽ xác nhận cậu thất bại. Bạch Hoa Hội quá mạnh mẽ rồi. Chẳng qua chỉ là chậm trễ vài phút thôi mà, sao lại không thể chờ đợi được chứ? Dấu niên khoản hiển đức niên chế của thời Tống. Khe hở của chữ ký này, bên trong có vết sáp, hình như đã được vá lại. Nhưng lớp gì trên thân Phật này lại quả thực là thật. Liệu có phải là tượng Phật cũ được trùng tu mới không? Một số cổ vật bị hư hỏng sẽ được sửa chữa lại, nên trông có vẻ mâu thuẫn. Loại này là khó phân biệt nhất đấy. Tiêu Nam, cậu nhất định phải xem thật kỹ đấy. Thôi nào, đừng vòng vo ở đây nữa. Rốt cuộc là thật hay giả? Để tôi xem cái hào quang. Pho tượng Phật này, hoa văn dây leo trên hào quang. Tượng này lại là dây leo quấn bên phải. Không đúng. Nhóc con, hết giờ rồi. Bồ Tát ghét nhất những kẻ kéo dài thời gian. Cậu thua rồi. Không hay rồi. Cảnh sát đến rồi. Hội trưởng, có người báo cảnh sát rồi. Đứng lại cho tôi. Các người nghĩ mình chạy thoát được sao? Bây giờ ra tay với tôi, các người chỉ càng thêm tội mà thôi. Cậu đã báo cảnh sát từ trước rồi. Cậu đang kéo dài thời gian. Tôi chỉ là đang nghiêm túc giám định thật giả thôi. Ngược lại hội trưởng Thích, ông dường như rất sợ lãng phí thời gian. Rất sợ cảnh sát hả? Tất cả đứng yên. Chúng tôi nhận được tin báo, ở đây nghi ngờ có hành vi buôn bán trái phép cổ vật. Các người bắt tôi làm gì? Có biết tôi là ai không? Bất kể là ai, chỉ cần phạm pháp đều phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Đồng chí cảnh sát, vừa rồi là tôi báo cảnh sát. Lát nữa chúng tôi sẽ cùng với anh về đồn làm biên bản lời khai. Được. Cậu đã báo cảnh sát từ trước rồi. Món nợ trên con đường này đã đến lúc tính toán rõ ràng rồi. Vì vậy lần này đến Phá Nghiên Trai, chúng ta phải chuẩn bị 2 phương án. Đúng vậy. Người của Bạch Hoa Hội giỏi nhất là tính sổ sau này. Cho dù chúng ta thắng buổi giám định thật giả, e rằng cũng sẽ bị chặn lại trong hẻm. Tôi có cách của riêng mình.
Cách cậu nói là cách gì? Gọi một cuộc điện thoại. Gọi cho ai? Sở cảnh sát Giang Thành. Cậu định phá nghiên trai chắc chắn có những nơi không thể thấy ánh sáng. Chỉ cần gọi điện thoại cho cảnh sát, họ chắc chắn sẽ cử người theo dõi. Làm vậy không sợ đánh rắn động cỏ sao? Báo cáo ẩn danh sẽ không bị lộ thân phận, nhưng sẽ khiến họ cảnh giác. Lỡ như chúng ta xảy ra chuyện bên trong, bên ngoài ít nhất vẫn còn một đôi mắt theo dõi. Nhóc con, The film cậu thật was là đê tiện. translated and Trừ ác là chính đạo, narrated làm by gì có chuyện đê tiện nào để nói. Hơn nữa, khi tôi quyết định đến chỗ của ông phá nghiên trai này, đã không có ý định chỉ dựa vào việc giám định thật giả để thắng ông. Tôi phải đi tù rồi. Cậu đừng bao giờ nghĩ đến việc biết được sự thật về sự ra đi của cha cậu. Chuyện của cha tôi năm đó, tôi tin pháp luật sẽ cho tôi một sự thật. Dẫn đi. Hội trưởng. Tiêu Nam, vậy nên pho tượng Phật này rốt cuộc là thật hay giả? Xảo đạo phân biệt không phải là thật giả, mà là duy trì chính nghĩa. Pho tượng Phật này là thật hay giả đã sớm vượt lên trên ý nghĩa ban đầu của nó.